Ok, xin chào các bạn. Ở đây mình sẽ nói về cái chuyện khi chúng ta mua một cái mô hình nhận được từ một khách hàng mà nó bị lên cái đường line mà đối tượng nó bị missing cái profile thì như thế này thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào. Thì trong cái trường hợp này thì chúng ta sẽ làm như sau. Nó có miss cả profile lẫn material luôn. Thì chúng ta sẽ xử lý hai cái này như nào. Đầu tiên chúng ta kích vào cái này, chúng ta thấy rằng chúng ta đang bị miss cái profile i250 125 x 8 x 14. Ở đây chúng ta có cái i350 này các thứ đây, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ làm như thế nào, các bạn sẽ copy cho mình cái value ở phần profile này. Rồi ở phần property các bạn phần file menu vào phần setting vào catalog này, profile catalog chúng ta sẽ chọn cái i này, cái i này, chúng ta chọn cái mà nó gần giống với cái mình đang thiếu là i250 nhân 125 nhân 7,5 nhân 12.5. Các bạn sẽ click chuột phải chọn copy profile và ở đây các bạn chỉ việc sửa cho mình cái tên này thành cái tên chúng ta đang bị miss ở đây là ok. Sau đó các bạn sẽ sửa cho mình cái S này là 8 này, cái T của nó là 14 và các bạn sẽ phải tra ở phần analysis ở phần word per unit length cái giá trị này dung trọng trên mét dài của nó là bao nhiêu trên cái bảng tra catalog của nhà sản xuất các bạn nhé. Các bạn phải tra cái này để lấy mai các bạn xuất khối lượng ra thì nó sẽ chính xác. Và các bạn kích vào ok thì các bạn đợi một chút, nó sẽ tự động automatic update vào trong mô hình của chúng ta cho những cái thành nó bị miss. Đó là cái phần profile. Tiếp theo giả sử cái phần vật liệu nó bị thiếu như này thì các bạn sẽ check cái vật liệu này nó nằm ở trên cái tiêu chuẩn nào. Thì tôi thấy thép quy thằng Trung Quốc thì các bạn sẽ import cái phần catalog và material catalog, thì các bạn sẽ import cái file material vào. Các bạn sẽ import cái material từ cái tiêu chuẩn Trung Quốc, sau đó các bạn sẽ import vào cái mô hình. Như thế là chúng ta sẽ xử lý được cái chuyện chúng ta miss cái profile. Các bạn sẽ mở một cái mô hình với environment của China. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái mô hình mới. Ở đây chúng ta sẽ tạo một cái mô hình mới với cái environment China này. Chúng ta sẽ chọn cái create new một cái mô hình mới nhé. Ok, thì ở trong cái môi trường mô hình của cái môi trường Trung Quốc là các bạn vào catalog và material catalog. Ở phần steel các bạn sẽ chọn cho mình cái quy thằng mà chúng ta đang bị thiếu ấy là Q235B. Thì các bạn chọn cái Q235B, các bạn export nó ra một cái grid, các bạn cho đặt laptop và gọi là Q235B, các bạn ok vào đây là xong. Thì ở cái môi trường này thì chúng ta sẽ ở cái mô hình này chúng ta sẽ vào catalog và material catalog, các bạn import ở desktop, chọn cái file kia, các bạn ấn ok thế là xong, xếp nó vào thì chúng ta sẽ có cái material. Như vậy mô hình chúng ta đã được cập nhật đầy đủ, bao gồm profile và material đầy đủ các bạn nhé. Đây là cách chúng ta xử lý trong cái trường hợp này. Ok, xin chào các bạn.